Cảnh khóc của Dương Tử khiến cả mạng xã hội chấn động, từ cảnh khóc thầm trong tuyết đến cảnh vật lộn để sinh tồn dưới nước. Dương Tử đã trau dồi kỹ năng diễn xuất của mình qua hàng trăm video. Làm sao tôi có thể biện minh cho việc khán giả bỏ tiền ra mua phim nếu tôi không dốc hết sức mình. Nữ diễn viên tài năng này đang phá vỡ mọi định kiến. Một cảnh khóc dài 10 phút trong bộ phim mới của cô đã khiến nhà sản xuất phải rơi nước mắt, và tham vọng của cô là để mọi nhân vật sống vì tôi. Cảnh khóc của Dương Tử lan truyền chóng mặt trên mạng. Từ khóa tìm kiếm thịnh hành này đã lan truyền chóng mặt. Một đoạn clip từ một bộ phim cổ trang bị rò rỉ. Cô ấy quỳ gối trên tuyết, mắt đỏ hoe, nước mắt lăn dài trên đôi môi run rẩy. Không hề có lời thoại, chỉ riêng đôi mắt đã khiến bạn dán chặt vào màn hình. Cư dân mạng đồng loạt phản ứng với sự bàng hoàng. Đây không phải diễn xuất, đây là trái tim trần trụi của cô ấy. Nhiều người nói cô ấy có tài năng thiên bẩm, nhưng những người trong ngành đều biết tài năng thực sự của cô nằm ở sự chăm chỉ. Trên phim trường, cô lặng lẽ xem lại từng cảnh quay trên màn hình, tua đi tua lại cảnh quay. Một người hâm mộ đã ghi lại cảnh cô ấy co ro trong góc, nhai bánh mì, lẩm bẩm nhịp điệu lời thoại. Bạn nghĩ cô ấy là một bông hoa nhà kính ư? Sai rồi, khi còn là một ngôi sao nhỏ, cô ấy đã ngủ trong nhà kho của đoàn làm phim. Lò sưởi bị rò rỉ và một nửa chăn đã bị ướt. Ngày hôm sau, cô ấy vẫn phải trang điểm lúc 6 giờ. Đạo diễn nói, cô gái này thật tuyệt vời. Một bộ phim mới vừa được công bố gần đây, cô ấy sẽ hợp tác với một nam diễn viên hàng đầu. Ngay khi poster được tung ra, người hâm mộ CP đã phát cuồng. Người hâm mộ của bộ phim đã biên tập một phân đoạn đặc biệt, góc nhìn của bạn trai, qua đêm. Bình luận tràn ngập màn hình, tôi bị cuốn hút rồi. Tôi bị cuốn hút rồi, nhưng nguồn tin nội bộ tiết lộ rằng cảnh quay đầu tiên của họ gần như bị hỏng nam chính quá, lo lắng đến nỗi đọc sai lời thoại 7 lần. Dương Tử bật cười 3 lần, cuối cùng thốt lên, anh ơi, anh cẩn thận hơn được không? Lịch quay phim của bộ phim vô cùng dài, 3 tháng phong tỏa, điện thoại di động phải được nộp lại. Cô xoay sở bằng cách viết nhật ký. Một ngày nọ, một trợ lý đạo diễn nhìn thấy cô vẽ một người đàn ông nhỏ bé vào một cuốn sổ tay với dòng chữ, tôi muốn sống sót, được viết phía trên đầu. Chú thích ghi, sau khi quay xong, tôi phải đến Maldives ngắm biển. Nếu không, cuộc sống của tôi sẽ không trọn vẹn. Cô ấy sợ nước, một huấn luyện viên chuyên nghiệp đã được thuê để thực hiện các cảnh lặn. Lần đầu tiên xuống nước, cô ấy bị sặc 3 lần. Lần thứ 4, cô ấy chỉ nói, thử lại xem. Nhiếp ảnh gia nói rằng trông cô ấy như một nàng tiên cá bị thương trong bức ảnh. Ánh mắt cô ấy đầy kịch tính khi cố gắng ngoi lên mặt nước. Người hâm mộ vô cùng đau lòng, cô cố gắng giảm nhẹ sự việc, nói rằng, tôi bị mất giọng trong một cảnh khóc nên nó được coi là tai nạn lao động. Rồi cô nói thêm, nhưng chừng nào máy quay còn bật, tôi phải hoàn thành nhiệm vụ. Nghe có vẻ như một khẩu hiệu, nhưng cô thực sự đã làm được. Trong một cảnh khóc quan trọng, cô đã bị mất giọng ngay sau khi quay. Bác sĩ nói rằng đó là do dây thanh quản bị sưng. Cô nghỉ ngơi 2 ngày, rồi tiếp tục quay phim với thuốc uống trong miệng. Một cuộc phỏng vấn trong chương trình tạp kỹ đã hỏi cô, bạn có cân nhắc việc chuyển đổi không? Cô nghiêng đầu và suy nghĩ một lúc, chuyển đổi ư? Tôi đang chuyển đổi, từ một cô gái thành một người phụ nữ, từ một cô gái dễ thương thành một vai diễn phức tạp. Tôi không chạy theo thị trường, tôi phát triển bản thân. Nghe thì có vẻ hay ho, nhưng thực tế lại khắc nghiệt. 2 năm trước, cô đảm nhận một vai diễn trong một bộ phim tâm lý đô thị. Nhân vật này hoàn hảo đến mức khán giả phàn nàn là giả tạo. Diễn xuất của cô thật đáng thất vọng. Cô không phản bác, thay vào đó, cô lặng lẽ đảm nhận một vai diễn khó khăn hơn một bà mẹ đơn thân bị sang chấn tâm lý. Để lấy lại phong độ, cô đã làm tình nguyện tại một trại trẻ mồ côi. Khi trở về, cô nói, hóa ra nỗi đau thực sự là nỗi đau đang run rẩy ngay cả khi bạn cười. Phim vẫn chưa lên sóng, nhưng trong ngành đang lan truyền tin đồn. Nghe nói cảnh khóc kéo dài 10 phút liền, và nhà sản xuất cũng khóc khi xem. Nếu phim thành công, cô ấy thậm chí có thể trở thành ngôi sao. Đây là đoạn văn một câu, cô ấy không phải là người xinh đẹp nhất, đây cũng không phải là nguồn tài nguyên tốt nhất, nhưng nếu bạn xem loạt phim truyền hình ăn khách trong 5 năm qua, cô ấy xuất hiện trong 3 trong số 10 phim. Một nhà sản xuất đã nhận xét riêng, Dương Tử, cô gái đó chẳng bao giờ gây rắc rối trên phim trường, cô ấy học thuộc lời thoại khi trang điểm, xem lại phim khi chờ đợi, và thậm chí còn tán gẫu với đạo diễn về nhân vật sau giờ làm việc. So sánh điều đó với một số tên tuổi lớn trễ 2 tiếng, một loạt trợ lý, mức lương cao nhất và diễn xuất bấp bênh nhất, chẳng phải điều đó thật đáng giận sao? Khi cô đóng chung với một nam diễn viên trẻ nổi tiếng, người hâm mộ của anh ta phàn nàn rằng vai diễn của cô quá cao siêu và dọa sẽ bỏ phim. Sau một tuần quay phim, diễn xuất của nam diễn viên bị chỉ trích là cứng đơ. Dương Tử dẫn dắt anh qua từng cảnh quay, luyện tập từng câu thoại. Bộ phim cuối cùng khá thành công. Sau này, nam diễn viên chia sẻ trong một cuộc phỏng vấn, cô ấy như một thỏi nam châm thu hút toàn bộ sức hút của đoàn làm phim.
Tôi cười chết mất, nói thế thì xến xúa quá, mà đúng quá, bạn biết điều gì còn lố bịch hơn không? Album điện thoại của cô ấy chứa hàng trăm màn trình diễn thất bại, tất cả đều là những khoảnh khắc ngã ngựa của chính cô ấy. Cô ấy nói, chỉ khi chứng kiến bản thân sụp đổ, tôi mới học được cách đứng dậy. Liệu có bao nhiêu ngôi sao hàng đầu nên lặp lại tâm lý này 10 lần? Cách đây không lâu, cô ấy đã tham dự một sự kiện. Cô ấy mặc một chiếc váy đỏ và rạng rỡ dưới ánh đèn pin, nhưng ở hậu trường, cô ấy bị chụp ảnh đang dựa vào tường, nhắm mắt, xoa thái dương. Rõ ràng là cô ấy đã kiệt sức. Đội ngũ trang điểm và làm tóc của cô ấy nói rằng cô ấy có thể chịu đựng được nhưng không hề ép buộc bản thân. Cô ấy sẽ khóc khi đau, nghỉ ngơi khi mệt mỏi, nhưng cô ấy không bao giờ chậm lại. Ngày nay, sự tận tâm gần như đang trở thành một phẩm chất hiếm có. Trong một buổi livestream quảng bá phim mới, cô đang quảng bá một sản phẩm. Người hâm mộ liên tục bình luận, mong chờ nhé. Bỗng nhiên, cô nói, đừng chỉ nói là mong chờ nhé. Đến lúc đó nhớ xem nhé, như đang dặn dò một người bạn cũ. Cư dân mạng òa khóc, chị ơi, chúng em luôn ở đây. Cô tái hợp với bạn diễn thuở nhỏ, hai người vào vai anh em trai. Ngoài đời, họ chạm mắt nhau trong một giây và cùng cười. Đoạn phim được cộng đồng người hâm mộ ghi lại như thể quay ngược thời gian. Bình luận lan truyền chóng mặt, DNA đang chuyển động. Bộ lọc tuổi thơ đã trở lại, nhưng cô không còn là chị Sao Nhí ngày xưa nữa. Giờ đây, đôi mắt cô chứa đầy sự lạnh lùng, bướng bỉnh và sắc bén không thể che giấu. Cảnh báo đoạn văn một câu, cô ấy đang tiến hóa, từ giao thông đến diễn xuất, từ việc được định nghĩa đến việc tự định nghĩa. Có người nói cô ấy làm việc quá sức, cô ấy đáp, nếu không làm thì làm sao tôi có thể đền bù xứng đáng cho từng tấm vé khán giả đã mua. Câu này không phải cảm tính, nhưng thật đau lòng. Có một câu nói trong ngành, Dương Tử là một canh bạc an toàn. Nghĩa là, cô ấy có thể không phải là một cái tên đình đám, nhưng cô ấy chưa bao giờ làm người ta thất vọng. Công việc của cô ấy ổn định, danh tiếng của cô ấy vững chắc và độ nổi tiếng của cô ấy cực kỳ tuyệt vời. Các thương hiệu yêu mến cô ấy vì doanh số ổn định, các nền tảng yêu mến cô ấy vì dữ liệu đáng tin cậy và khán giả yêu mến cô ấy vì sự chân thực của cô ấy. Cô ấy đã ăn mì ốp trong một buổi phát trực tiếp. Mặt cô ấy đỏ bừng, vừa ăn vừa nói, thối quá, nhưng tôi phải ăn hết, nếu không tôi sẽ phải xin lỗi người bán hàng. Cuối cùng, cô ấy đã ăn hết cả bát. Cư dân mạng cười phá lên, chị ơi, chị thắng rồi. Sự tàn nhẫn này cũng áp dụng cho diễn xuất của cô. Trong một cảnh chiến đấu, dây nịt cọ sát vào eo cô, máu chảy ra, nhưng cô vẫy tay và nói, không sao đâu. Cô chỉ đi xử lý vết thương sau khi đạo diễn hô cắt. Y tá đang băng bó cho cô và hét lên, cô định tự tử à? Cô cười, mạng sống quan trọng hơn, diễn xuất cũng quan trọng hơn. Gần đây, cô bị bắt gặp đang ăn tối cùng một người đàn ông bí ẩn. Người hâm mộ lo lắng, đây có phải là cảnh báo nhà sắp sập không? Hóa ra anh ta là anh họ của cô. Dương Tử đăng lại bài đăng và nói đùa, đừng có đùa, anh trai tôi không thích người khác cho lắm. Cô ấy có cái nhìn sáng suốt về tình yêu. Trong một cuộc phỏng vấn, cô ấy từng nói, tình yêu là lớp kem trên bánh, chứ không phải than hồng trên tuyết. Đó là một câu nói khá cao siêu. Liệu có bao nhiêu thần tượng nên lấy đó làm phương châm sống? Bạn biết điều gì ở cô ấy đáng sợ đến thế không? Cô ấy luôn tiến bộ. 10 năm trước, những cảnh khóc thường dựa vào nước mắt. Giờ đây, tất cả chỉ là hơi thở, một ánh nhìn, một tầng cảm xúc, từng lớp, màn trình diễn được hé lộ. Khán giả phải thốt lên, xem cô ấy diễn giống như tháo rời những con búp bê Nga vậy. Trong một buổi họp báo, một phóng viên đã hỏi, làm thế nào để bạn giữ được vóc dáng? Cô ấy chớp mắt và nói, bí quyết là, tôi cảm thấy mình không đủ tốt mỗi ngày. Nghe có vẻ khiêm tốn nhưng thực ra lại khá hống hách. Đoạn văn kết thúc bằng một câu đơn, cô ấy không phải là một thần tượng hoàn hảo, nhưng bà đã sống thật với chính mình. Hãy hành động mạnh mẽ, sống cởi mở. Mọi người trong ngành đều biết Dương Tử có biệt danh là Tiểu Mặt Trời. Không phải vì cô ấy đặc biệt vui vẻ, mà là vì bất cứ nơi nào cô ấy đến, bầu không khí trên trường quay đều trở nên sôi động. Cô ấy mang trà sữa cho các diễn viên quần chúng, cô ấy giúp đỡ các diễn viên mới với lời thoại của họ. Cô ấy thường ở lại sau giờ làm việc để xem lại. Nhà sản xuất nói, cô ấy giống như động cơ của đoàn làm phim vậy. Nhưng cô ấy cũng từng bị suy sụp. Trong một buổi phát trực tiếp, mắt cô ấy đột nhiên đỏ hoe. Cô ấy nói, đôi khi tôi thực sự muốn trốn đi và không để ai nhìn thấy mình. Rồi cô ấy cười và nói, nhưng tôi không thể, ngày mai tôi có một cảnh khóc. Lúc đó, không ai nghĩ cô đang khoe khoang, họ chỉ nghĩ, cô gái này, đúng là không dễ dàng gì. Bây giờ, khi cô ấy nhận một vai diễn, điều đầu tiên cô ấy hỏi không phải là mức lương mà là liệu nhân vật đó có lộ trình phát triển không. Yêu cầu này vượt xa yêu cầu của nhiều diễn viên kỳ cựu tốt nghiệp trường chuyên nghiệp. Vậy nên hãy ngừng nói những câu như sao Nhí ngày càng xấu xí,
hay không thể diễn xuất trong những bộ phim truyền hình nghiêm túc. Cô ấy đã xé toạc những định kiến đó trong mỗi tác phẩm của mình. Một chi tiết cuối cùng, có một tờ giấy ghi chú trên tường phòng làm việc của cô ấy. Nội dung là, đừng sợ, mỗi vai diễn bạn đảm nhận đều sẽ sống mãi vì bạn. Sau khi đọc xong, tại sao bạn không xem bộ phim mới của cô ấy? Hãy cho tôi biết trong phần bình luận cảnh nào đã hoàn toàn chinh phục bạn bằng kỹ năng diễn xuất của Dương Tử.